Xin chào cả nhà, bữa nay mình chia sẻ cho cả nhà xem những mẫu lan can ban công sắt kỹ thuật. Cái này là những mẫu lan can hoa văn cắt CNC. Cái này cắt CNC độ dày 6 ly. Đây mình đang làm khoảng tầm 114 mét. Nhưng mà đây mình mới có một tầng, tổng cộng là mình làm tới 5 tầng nữa. Cái số lượng 5 tầng nữa. Đây là mẫu cắt CNC độ dày 6 ly. Những cái hoa văn này độ dày tới 6 ly rồi. Đây thì mình để mình quay những cái phần làm thôi cho cả nhà cùng xem. Mình cũng lời nói đầu tiên mình chúc cả nhà có nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống. Anh em nào hoặc là quý khách nào chưa có nhu cầu có nhu cầu mà lắp đặt những cái hàng rào hoặc là cổng rào lan can ban công là sắt kỹ thuật đó, cứ liên hệ qua số điện thoại mình là 0907 914 587. Địa chỉ của mình là ấp Phú Xuân, thị trấn Cái Dầm, châu Thành, Hậu Giang. Đây mình làm tới đâu thì mình sẽ quay cho cả nhà cùng xem. Anh cắt cái kia đi. Là rồi luôn rồi. Giống kia mình cắt kia mình phan lỗ đây rồi mình làm rồi là rồi luôn rồi đó, mình đâu có đợi tới nữa luôn nữa. Đấy, 40 cái đi. Đây là những cái hoa văn mình cắt cái độ về nó có là cái cắt rất là mịn đó. Đây mình cắt theo công nghệ cắt laser, nó rất là bóng mịn nè, để mình đây cho cả nhà cho cùng xem cái độ nó bóng mịn vậy đó. Dạ đúng rồi. Dạ đúng rồi. Mình em làm gì thì nó dễ cho anh em thôi. Về chỉ mài rửa mình chỉ sơn thôi. Dạ đúng rồi. Giống như là đưa cái thước hoàn thiện vậy đó. Rồi nữa em lắp đặt làm y như mẫu rồi em chở cho. Dạ. Dao động thường nó khoảng 20 qua 22 kg một mét vuông, 22 đến 25 tùy theo mẫu. Có những mẫu nó rất là nhẹ. Cái mẫu đó thì đa số là bên thợ tự đưa rồi qua cho em thôi, chứ cái mẫu của em là riêng bên ngoài không có đâu. Nên tại vì những cái mẫu của em ở ngoài thị trường không có, em không có mua ngoài thị trường được. Dạ. Cái này mẫu thì đa số mình cũng vẫn lên mạng anh, lên mạng lấy mẫu đấy. Tại vì mẫu ở trên mạng nó cũng như mẫu bên ngoài đó. Dạ. Dạ. Có khoảng 22 đến 25 kg anh. Dạ. Đây là những cái mẫu cắt CNC chuẩn bị. Cái này mình làm đâu mình sẽ quay cho cả nhà cùng xem. Những cái này là phần chi tiết, cái này là những cái hoa văn này là cái hình khô.
Nữa sau này mình sẽ sơn lót sơn này hoàn thiện đó. Đi tay mình sẽ quay cho cả nhà xem một lần nữa. Cái này thì có mình về mình cắt xong về phải chà rửa đánh mài đánh cho nó đẹp. Này lấy cái này cắt đỡ đi có lẽ Cây dài hả? đó. Đó lấy cái dài cắt phải. Ừ. Thường những cái mẫu cắt CNC này á đa số là nó giả theo dạng lan can ban công nhôm đúc, thì người ta không làm nhôm đúc thì nó cắt CNC, có khi thì theo hình ảnh của mình. Còn ví dụ có người thì ta xài số lượng ít thì ta sử dụng lan can có thể là nhôm đúc thì giá thành nó hơi độ cao hơn chút. Thì mẫu mã nó cũng đa dạng lắm chứ không phải là nhất thiết là tất cả do là mẫu ở đâu. Thì cái mỗi cái mẫu mỗi hoa văn cái gì nó có hình hài nó cũng khác nhau chứ, nhưng mà có cái cách mỗi người sử dụng đó, người ta theo ý thích của người ta. Nó làm xong rồi ta phải đánh mài vậy nè. Đánh chà mài cho nó bóng mịn. Nè ta có cái tỏ là đúc nó là tăng kia các bạn. Để cái lưỡi xuống rồi mua cái lưỡi xuống con nó làm chậm tiêu quá là sao mình có đánh đây nè, đánh cho nó sạch thành phẩm luôn đó, đánh trà đánh cho nó sạch những cái bụi bặm bệnh luôn. Rồi xong á mình mới sơn lót xong rồi mình mới sơn màu rồi rồi làm đồng rồi xong mình bắn keo, phủ keo một lớp phủ keo cho cái độ mà nó an toàn đó, để không bung chốc về màu á. Làm cái này thì nó công đoạn nó thì nó hơi đa dạng hơn, nó nhiều công đoạn lắm. Còn thí dụ như thợ bên ngoài á thì ta mua về ta chỉ đánh trà xong rồi ta đưa cái lò sơn tĩnh điện là sơn rồi là về là rồi đó, rồi cho anh em lắp đặt thì cái nào cũng được, thì cái đó là do tùy khách hàng. Ví dụ muốn sơn tĩnh điện thì người ta sẽ đem cho bên công ty sơn tĩnh điện nó tự nó sơn xong rồi mình về lắp đặt thôi. Cái đó thì con ngợi hơn cho mình rất là nhiều. Còn ở đây thì đa số thì mình làm tự mình làm hết, mình làm tới đâu mình đánh trà rồi mình tự mài tự sơn á, thì cái đó nó đòi hỏi gì cái cực công phu thợ hơn. Thì ở đây mình làm rất là số lượng rất lớn, đây cái bo mình cũng ngang rất là rộng, mình làm ra sắp xếp thành phẩm luôn rồi mình đầu mình gỡ ra. Đó. Cái nhà này ngang 49, nhà này tới 5 tầng, để số lượng lan can rất là nhiều. Còn ở trên đó là cái tay á, thì ở đây sử dụng là tay ống 60 dày 2,5 ly. Đây mình sử dụng ống 60 dày 2,5 ly. Đây mình làm dày để cho khách hàng ở sau này xài được bền. Đây mình làm cái độ dày rất là dày. Rồi nữa qua nhân này mình sẽ uống những cái cua, tại vì có những cái mẫu nó rất là nhiều cái cua. Mình cũng xin kết thúc video ở đây. Mình có những cái video mới thì mình sẽ có những mẫu mã mới hoặc là mình sẽ làm gì đó mình sẽ quay lại cho cả nhà mình xem, để cho cả nhà biết tới những cái sản phẩm sắp kỹ thuật như thế nào, quy trình qua cách làm
chưa thì biết tới thôi, còn nếu anh em nào mà trong ngành nghề biết á, thì nếu mà còn có hay hơn á, thì xin góp ý cho mình để dưới bình luận để mình có gì cải thiện để mình giới thiệu cho quý khách hàng á, nó được xài những cái sản phẩm nó được chất lượng hơn để tốt đẹp hơn. Đó, mình cũng xin chân thành cảm ơn cả nhà nhiều lắm. Nếu mà quý khách nào có cần liên hệ hoặc là tư vấn qua số điện thoại mình là 0907 914 587. Địa chỉ của mình là ấp Phú Xuân, thị trấn Cái Dầm, Châu Thành, Hậu Giang.